Ai sẽ là người thắng và ai sẽ là người thua. Một trận duy nhất để quyết định cái kết quả kèo đấu ngày hôm nay. EIC hai IC à? Cái này mà đánh ra IC hết thì 9-0 à? Này đánh EIC chắc 9-0 mất. Em nào cũng khỏe rồi. Vâng. 2-0 về C cho nó mát. Cảm ơn anh Nguyễn Hoàng Nam gửi tặng 50 sao nhá. Cảm ơn anh. Và 2-1. Nếu mình thắng trận này thì sẽ là 2-1 về C. Và ai thắng thì cũng sẽ là 2-1 thôi. 21% của chiến tướng nhá. Ô, khá rộng đấy. 21% là cũng khá rộng rồi. Biết đâu tí nữa vẫn anh tướng cặp cụi đi dò bài không lên được đòi thì sao? Rồi. Bài quả xa xa cũng đã có dành cho game thủ Gunny trong cái bài đấu này. Nghe giọng sang thì phải đến đây, giọng sang club đây đứng ngay sau vừa thắng kèo hớn hở. Đây là anh thắng kèo có 9-2 về trận thôi thì phải. 9-2 về trận. Đấy, xuống đây là thế hot hay lắm. Vâng. 27 dân, một cái nhà BS nữa. Vâng, đội bạn giò cũng khá rộng bài này. Ôi rồi lọt khe con voi này. Như vậy chính thức là lọt khe một con voi. Chào nhau cái. Chào anh Đại Hiệp nha. Đại Hiệp. Nghe tên rất kêu. Đại Hiệp là chuyên hành hiệp trượng nghĩa đây có đúng không? Sang tháng 2 vậy à, thắng Dương Còi và Tiểu Hiệp anh ạ. Dương Còi với Tiểu Hiệp đánh kèo 2 AC. Thôi trở lại với cái trận đấu này thôi. Đây là cái trận đấu chung kết rồi. Lên đời là bằng khít nhau. Ồ mắc cân thôi. Lên đời bằng khít nhau. Một chiếc nhà BM đóng kín của game thủ Gunny. Cái cánh rừng này khi mà bị móc cũng khá nhói này. Bái quả vẫn đang ăn. Thực bây giờ khỏe rồi. Cơ cấu về nhà. Ra thêm ruộng. Nhà BA thì anh đóng cao hẳn ra bên phía bên ngoài. Trong một cái thế mà từ cái mặt 3 giờ lên thì kín. Còn cái mặt từ 9 giờ lên thì nó hơi trống một tí. 30 dân của Gunny. Chất trời người rơi. Vâng, đánh tận 30 dân luôn đấy. Đội bạn cũng đã lên đời rồi. Bài mà Gunny cộng dân. Vâng, bài anh cộng 2 dân. Thiếu gỗ thì nói chung cứ đẻ dân thôi chứ biết làm gì đâu. Vâng, 30/32, 5 nhà BA, 600 thực trồng người. Thực là siêu khỏe. Và vấn đề chỉ là đi ăn gỗ thôi. Nâng bánh xe lên mà thực vẫn đang là rất khỏe. Vâng, thế này thì căng đấy. Vì đơn giản là tướng là người lên đời sớm hơn. Thủ được thời điểm đầu thì mình khỏe như thế này thì chơi thoải mái luôn. Quan trọng là có thủ được không. Nhà tướng đây rồi. Lên đời nói chung là hơi lỗi. Một đi.
Vâng, chúng ta hãy trở lại cái trận thi đấu này với cái timeline bây giờ là 39 bằng 41 của cầu thủ Gani. Ok, trai Cao Thảo nhá, Cao Thảo. Vâng, đội bạn đến nhà mình có cung R đánh được. Giờ sang bên này mình có cung R rồi, đứng thế thủ. Tạm thời đây vẫn là bài đấu anh đánh 30 dân thì anh vẫn sẽ khỏe như bình thường thôi. Quan trọng là tướng sẽ định làm gì. Tướng đấu cung R vì tướng là người có 2 tơn rồi, còn mình có 1 thôi. Mất 1 con và én ngay. Thôi chạy, đập luôn cái nhà BC. 5 con cung R tơn này vẫn đang đều vào tơn thứ 3. Vẫn đang đều 4-5 nhà BA đây. Và tơn thứ 3 đều rồi. Nhưng đội bạn là người rồi, tôi biết ngay cái cánh rừng này rất khó để đỡ được cái cánh rừng này đấy. Thôi bắt vậy. Bắt đội bạn tơ này luôn. Và tướng là người rút về con dốc để có thể gọi là cố gắng điều và ăn. Mặc dù tướng biết là tướng cũng không còn đường để chạy nữa rồi. Anh không còn đường nữa và anh cố gắng lên dốc và anh chơi rồi. Gani ấn luôn vào. Tầm này thì dí thẳng vào bắn thì khỏi phải điều được chưa. Khỏi phải điều cho nó mất tay ra. Đội bạn mất một cái tơn cùng nhưng cũng đã ăn được một vài con nông dân và một tơn ốp nhà BA. Gani kéo tơn này về, anh đang bị tách lẻ ra, kéo về bắt được đấy. Ô, bắt thoải mái luôn tơn này với tướng nhá. Tướng đang ít hơn Gani khá nhiều tơn này sau một tình huống mà bắt quân và cũng như là Gani là người đang đông hơn. Ô, 53 của Gani và cho đến thời điểm hiện tại 5 nhà BA bắt hoàn toàn là khỏe nguyên. Sóc rất đều 5 nhà BA. Hóa ra một bài lên đời bụa nhưng mà đây là một cái thế bài mà anh khỏe. Và anh đấu cung R với lại chiến tướng luôn. Và tướng đang mất tiếp tục những con cung R của mình. Như này thì tướng dí thẳng vào và bắn luôn đến từ game thủ Gani khi mà đông hơn, được chưa? Bây giờ mình là người đông hơn và mình cứ dí thẳng vào bắn và tướng vẫn cứ có tơn móc máy kiểu khó chịu thật. Vẫn luôn là cắm con cung R đi móc vào mấy cánh rừng này. Tướng nói chung là quân đang ít hơn Gani sau tình huống anh bị bắt. Và bị bắt một cái tơn mà nó rơi vào khoảng tầm 5-7 con cung R chứ không hề ít. Và đến thời điểm hiện tại thì Gani đang người đông hơn và anh đang dí thẳng sang nhà của chiến tướng rồi. Ép đấu luôn có được không? Và ép tướng phải đấu rồi này. Mình vẫn đang có thêm những cái tơn tiếp viện lên và đấu với tướng. Và thích thì là dí vào bắn luôn. 5 nhà BA vẫn đang rất đều và không có bóng để vẩy E. Không có bóng để vẩy E ra thêm ruộng. Bài đấu mà 7+2 cũng như là nhà BC từ quá sớm đến từ cái thủ Gani và tiếp tục đứng trên con dốc này và và đấu quân không. Con dốc trước cái nhà BA của đội bạn. Hơn đúng một trận này thôi. 1C một trận. Và tiếp tục đấu với cái thủ chiến tướng và tướng mất nhà BA là cái chắc rồi, có mất không? Gani đang ăn được cả dân và cũng như là đang bắt được cả quân của đội bạn nữa, nhưng tơn này phải khéo cơ. Tơn này nó trông nhìn qua là cân, nhưng khi mà mình đẩy lên thêm thì khả năng tướng đứt rồi. Đẩy lên thêm tơn to nữa thì tướng có đứt không? Đứt gánh không anh tướng ơi. Bài đấu mà tướng lên đời là sớm hơn rất nhiều so với game thủ Gani, nhưng Gani vẫn nói chung là trì lắm, vẫn đang rất trì. Cho đến thời điểm này chắc là Sóc nó cũng hơi rối một tí rồi. Tay đầu mà nó Sóc đều mãi được. Và tay còn đang bận điều liên tục đến từ game thủ Gani và dí thêm một tơn to nữa lên nhà BA của đội bạn. Một tơn vào ruộng để ngoáy và một tơn ốp nhà BA. Tiếp tục dồn quân lên. Và đang vào tơn này sẽ làm cho cả mấy bậc tướng cảm thấy cực kỳ nhói luôn. Nhưng mặt nhà BA quân mình đang ít hơn nha. Mặt nhà BA mình đang ít hơn tơn này đấy. Mặc dù tơn vào trong ruộng sẽ làm cho tướng cực kỳ nhói. Tăng Nga không? Tăng Nga thôi. Tăng Nga. Cho thêm những tơn dồn quân chuẩn lên nữa để úp chết nhà của tướng nào. Vì tướng là người đang gặp bất lợi hơn. Vì tôi đánh giá là như thế. Bất lợi hơn. Mình đang là người giữ thế đi công và ăn được nhiều dân cũng như là ăn cả quân của anh tướng rồi. Để xem ông tướng ông định quẫy bao giờ. Rồi tơn này là tạm thời rút nhẹ ra đã. Tướng có định đẩy lại không? Tướng chắc bây giờ cũng đang phải ngồi cơ cấu lại ruộng đã, chưa thể đẩy ngay được. Một con cung R thôi chứ không nhiều. 60. Dân vẫn đang ra đều, có nhà BA mới tăng lên rồi. 7+2 cũng như là BC từ rất lâu và đục vào khu vực này. Tơn này có phải là một vị trí đục nó đẹp hay không? Hãy cẩn thận tướng tràn lên đổi bây giờ. Đang đi rất nhiều cung vào một chiếc nhà cứng đến từ game thủ chiến tướng. Và một chiếc nhà khung và đúng là chiến tướng là người sẽ sồ lên và đổi nhà. Mình đi nhiều thế này thì kiểu gì tướng chả đổi. Đằng nào tướng cũng đang nằm dưới rồi. Tướng nằm dưới vì vậy mà tướng đang muốn lật lên trên, muốn nằm trên cái tơn này. Và tơn này đội bạn vào Gani sẽ về và bắt. Hoặc chắc cốp thì về và bắt tơn này cho nó chắc. Dù sao thì nhà của mình vẫn đẹp hơn nhà của đội bạn đấy. Nhà của mình với thế mà bắt được hết quân thì chắc chắn là cái thế của mình vẫn dễ cơ cấu hơn so với cái thế của tướng của cái thời điểm mà Gani vào ngồi giữa ruộng chính. Ăn thêm gỗ nào. Cũng như là dân bây giờ đang tạm thời là nhông kèn. Rồi vào bắt nốt tơ này của anh tướng thì là xong. Bắt nốt tơ cung R này của tướng. Và để bắn thật đều vào chứ đừng để đội bạn bắn trước. Đội bạn đang có dốc và đang bắn trước so với game thủ Gani đấy. 65 hết sạch quân đi công của tướng rồi. Đã xong.
Tướng hết sạch quân trong nhà của Gandhi. Bây giờ một tơn và cơ cấu lại đã. Sau đó là bây giờ chỉ cần chậm lại một tơn thôi. Cần thiết thì xem tham để xem tướng có đang định dở thêm cái bài gì nữa trong cái trận đấu này. Bắt hết tơn quân của đội bạn. Tham lai của anh vẫn đang là 66 và dân nói chung là toàn dân thôi, rất nhiều dân. Cơ cấu lại ruộng. Tướng tiếp tục tràn nhà BA. Không đồng đấy. Tướng tiếp tục tràn nhà BA. Bằng một tơn quân đi móc mà mình bỏ quên ở bên nhà bên phía bên kia. Và bỗng dưng thì có thể thấy được tướng đang rất đông tơn này. Gandhi cứ nở đều tơn ra thì khả năng vẫn sẽ đỡ được như bình thường. Không. Nhưng bây giờ đội bạn tràn lên mình lại đang là người không đông bằng đội bạn đâu. Cái tơn quân mà bỏ quên bên phía nhà tướng nó hơi phí vì mình không làm ăn được gì cả. Vâng, nó đang cần phải mang về để đỡ tơn này rồi. Mang về đỡ tơn này và bắt quân của tướng. Tướng tiếp tục dồn cung R lên rất đều nha. Tướng dồn cực kỳ đều cung R lên. Cứ chớm để cho tướng mà rảnh tay phát là thấy quân anh lại đông ngay. Giỏi thật. Rồi về bắt nốt tơn cung R này và cơ cấu lại nào. Bây giờ lại đang để tướng vào nhà hơi nhiều đấy. Bây giờ lại đang để tướng vào hơi nhiều. Đóng nhà BA hình tam giác. Tướng vẫn đang liên tục chia hai ra để móc vào nhá. Một tơn trèo lên cái con dốc cao tầng kia ngồi. Gandhi muốn bắt tơn này thì vẫn phải là người đi đứng dưới. Và một tơn vòng thẳng bên trong. Hai tơn vào giống y hệt nhau đến từ anh tướng. Khó chịu thật. Gandhi đang tạm thời là bị loạn ruộng. Và dân trong ruộng chính thì đang hơi loạn. Rồi, bắt nốt cái tơn trong nhà của mình đi đã. Cứ bắt như thế này chắc tơn sau tướng lại ấn lên một tơn nữa đây mà. Có ấn không? Chưa thấy ấn lên một tơn nữa. Timeline như vậy là sau một tình huống mà mình là người bị đội bạn bật lại cái timeline. Nhưng bắt tơn này sau một cơ cấu lại thì chắc là cân thôi. 52 của thủ Gandhi. Rồi bắt sạch quân của đội bạn và tiếp tục ấn lên đến tướng ở mặt nhà BA. Kịch bản nó vẫn đang rất đều, quân đều đẩy lên đến từ anh tướng. Nhưng mà tơn này không hề đơn giản cho tướng đâu, khi mà tướng đang chọn một cái vị trí mà tràn lên nó không phải là một con dốc cao tầng nữa. Gandhi đấu với tướng luôn. Thích thì là đấu luôn tơn này. Ok, vẫn còn một con trong nhà. Giấu khéo thế nhở. Rồi, tơn này đã đẩy lùi được anh tướng ra khỏi nhà của mình và bắt nốt con cung R ở bên trong. Ra cơ cấu ra thêm ruộng. Vâng, tướng tướng khả năng cao định tuồn vào tơn này đây mà. Khả năng cao là tướng này định tuồn tơn này vào trong giữa ruộng chính của cái thủ Gandhi. Đúng rồi. Vâng, không. Tướng đi hai đầu nha. Thế này thì căng. Tướng tuồn tơn kia vào để tướng có thể có một tơn nữa. 3. Quân đông thế nhở. Vâng, để cho anh tướng phải cứ sảnh ra một phát thôi. Quân của anh tràn lên đông thật. Gandhi về nhà bắt tơn ở bên trong cũng như là cái tơn 3 có đỡ được hay không đã. Mặc dù cũng đã là 6 nhà BA rồi, nhưng nãy giờ bị đội bạn móc vào lực hơi nhiều. Còn đây tướng cứ chạy vòng quanh nhà của Gandhi và bắn dân như thế này thì hơi khó chịu tí. Đánh cung R thực sự là cần rất nhiều tay đấy. Ui rồi. Tơn này đội bạn lọt vào là mình mất rất nhiều. Mất rất nhiều. Còn tướng thì từ nãy đến giờ anh đi công thì nhà của anh chả có ai đánh cả. Nhà của anh không ai đánh tướng cả. Và tướng là người bây giờ thì là người đè quá mạnh rồi. Cứ tưởng chừng rằng cái tơn dí tướng kia mà có thể ăn được nhưng không. Không. Và chậm một nhịp thôi đó là mất 2 nhịp rồi. Như vậy tỷ số là 2-3 trong C đấu thứ 3.